Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay thì mình đang định đi tập gym và mình có hứng thú để quay lại cái video này để chia sẻ với mọi người xem là một buổi tập gym của mình diễn ra như thế nào nha. Thì hiện tại đang là 15:39 buổi chiều ấy, ngoài trời thì khá là nắng nên là mình có bôi kem chống nắng, đánh một chút son để cho tươi tắn này. Bình thường thì mình sẽ không có make up bởi vì là khi tập á thì ra rất là nhiều mồ hôi á, nếu mà make up thì da mình nó cực kỳ bí luôn. Mùa đông thì mình thường đi tập muộn, khoảng tầm 5 giờ mình mới đi, nhưng mà mùa hè thì mình thích đi tập sớm. Tại vì cái phòng gym của mình á, nó là ở quê, nó là phòng gym cỏ nên là ánh nắng nó vào rất là nhiều nên mình muốn đi tập sớm để có nắng ấy. Ok, thì bây giờ chúng mình cùng đi tập nha, let's go. Đây là bình nước của mình, đây là bình nước lọc thôi. Dạo này mình không có uống pre-workout, mình chỉ uống nước lọc. Thì mình sẽ cầm từ nhà đi. Cái bình này nó sẽ rơi vào khoảng tầm 800ml á. Thì bình thường một buổi tập mình sẽ chỉ uống hết một cái bình này. Mùa hè này thì uống hết một bình này thì cũng vừa nha. Bình thường thì đồ tập của mình đã để luôn ở trong túi này rồi. Mình chỉ cầm thêm một cái tripod để tí nữa mình quay thì mình sẽ cài điện thoại vào đây. Sau đó là mình sẽ chỉ cần vác túi và đi thôi. Mình còn phải cho ví này và chìa khóa xe này. Mình có một em lợn cực kỳ cute luôn, bikini lọt khe luôn ý, mông nè, đó, người như nào thì lợn như thế nha. Thời tiết mới chớm hè thôi mà nóng quá trời quá đất luôn nên là mình phải bịt kín, sau đó thì mới đi. Các bạn nhìn thấy trời xanh ngắt luôn chưa? Quá nắng. Và bây giờ mình sẽ đi chắc là khoảng 10 phút, mình đi chậm chậm thôi ấy, mình cũng không đi nhanh ấy. 10 phút đến tập là vừa. Đây là đường đi đến phòng gym của mình. Đó, trời rất là nắng luôn, trong xanh luôn ấy. Mình đang đi từ từ thôi, bình thường mình hay đi đường này ấy. Các bạn có biết đây là đâu không? Đây chính là con đường ven biển. Sau này ở đây ấy, nó sẽ là cảng Nam Hải Phòng. Đó. Thì sau này ở đây sẽ trở thành cảng. Mình cũng không biết là sau này mình sẽ có sống ở đây nữa không. Nhưng mà hiện tại thì mình đang rất là enjoy ở nhà mình. Đấy, trời hôm nay cực kỳ nắng. Lâu lắm rồi bây giờ mới bắt đầu nắng này. Mình thích đi trời đây bởi vì vừa có nắng vừa có gió ấy. Gió rất là mát luôn. Mình đi qua đây thì thấy mấy bạn nhỏ đang thả diều ấy. Chỗ này thì cũng gần phòng gym của mình rồi. Chuẩn bị đến phòng gym của mình rồi các bạn ạ. Mình sẽ quay vào đây. Mình sẽ quay vào đây. Phòng gym của mình nằm ở trong này nè. Đó. Mọi người thì đa số là đi xe máy đến đây xong vẫn vào phòng thôi. Mình thích ở cái phòng này bởi vì là nó có nhiều cây ấy, xong với cả có nắng ấy. Đấy, mình thích những cái view như thế này. Đây là view của phòng tập mình, nhạc thì khá là to ấy. Đấy, mọi người đang tập sớm này cũng ít người đấy, nắng nó vào nhìn rất là đẹp luôn. Đây là cái view cây xanh ở phòng mình ấy. Mình rất thích là cái view này luôn nên là mình thích cái phòng. Đấy, nhìn ra ngoài trời thì toàn cây là cây với cả hoa lá thôi. Đây là mình nè. Đấy, là outfit hôm nay mình đi tập. Thì đáng lẽ là hôm nay mình sẽ đi giày đế bằng nhưng mà mình đã đi nhầm cái đôi này. Đôi này thì nó là giày chạy ấy. Bình thường mình hôm nào mình tập cardio hoặc là chạy thì mình sẽ đi đôi này thôi, hoặc là tập thân trên ấy, thân dưới thì cần đế bằng hơn nhưng mà mình thôi chót rồi, vẫn phải đi thôi, biết sao rồi. Trước khi vào bài tập chính thì mình sẽ phải khởi động. Hôm nay chủ yếu mình sẽ khởi động phần thân dưới bởi vì mình định tập chân mông. Nếu như mà các bạn tập phần thân trên thì các bạn sẽ khởi động kỹ càng phần thân trên hơn. Còn tập thân dưới thì mình sẽ khởi động nhiều hơn ở phần thân dưới. Đầu tiên thì mình sẽ đưa chân ra sau để giãn đùi sau và mông. Sau đó là mình sẽ giãn ở phần đùi trong và phần mông bằng cách là đưa chân sang hai bên. Cái động tác khởi động tiếp theo đó chính là bài small squat. Thì mình sẽ đẩy hông ra sau, mở rộng chân này và bẻ hai đầu gối sang hai bên. Nhớ là các bạn khi khởi động vẫn cứ thẳng lưng nha. Tiếp nữa là mình sẽ đưa chân về sau, gập chân lên để cho giãn đùi trước cả hai bên. Và cái bài khởi động cuối cùng đó chính là squat để mình làm nóng cơ thể, làm nóng khớp gối.
để khi mà vào bài tập thì mình sẽ đỡ bị chấn thương. Đồng thời thì mình cũng khởi động cả phần thân trên nữa, mình sẽ quay khớp vai, quay tay để cho khớp vai nó nóng lên. Như vậy thì cái phần khởi động cũng khá là ok rồi. Và mình chuẩn bị vào set thôi. Bài đầu tiên mà mình tập sẽ là bài squat, nhưng mà nhạc ở đây to quá trời luôn, ngày nào cũng nhạc bật to như thế này luôn, và mình thích cái kiểu nhạc như thế này ấy, bởi vì nó có động lực để tập. Bây giờ thì mình sẽ chính thức vào bài tập. Bài đầu tiên đó chính là bài squat. Squat là một bài compound đa khớp, cần sự kết hợp của nhiều các nhóm cơ và sức mạnh. Nên là mình sẽ tập đầu tiên. Thường thì bắt đầu vào buổi tập mình sẽ có sức nhiều hơn, nên mình sẽ dành cái vị trí số 1 cho các bài compound nha. Set đầu tiên sẽ là một set khởi động. Vì là một set khởi động nên mình sẽ set tạ nhẹ thôi, mỗi bên khoảng tầm 10 cân và thanh đòn nữa là 40 cân. Mình cũng sẽ tập 12 rep trên một set và với cái biên độ khá là nhanh, bởi vì nó so với cái sức của mình thì khá là nhẹ. Chủ yếu ở cái set này thì mình sẽ khởi động khớp gối và cái mông của mình cho nó quen với lại chuyển động của bài tập. Chính thức thì mình sẽ tập nặng ở set thứ 2, thứ 3 và thứ 4 để phát triển cơ bắp ở mông. Sau đây thì mình sẽ lắp thêm tạ 10 cân vào mỗi bên. Tổng cộng nâng mức tạ lên sẽ là tầm 60 cân. Ở cái mức tạ này thì mình cũng cảm thấy nó khá là vừa vặn, bởi vì là lâu lắm rồi mình không đi tập, chắc là khoảng tầm hơn một tuần rồi thì mình mới đi tập lại ấy. Buổi tập lại đầu tiên hôm nay mình sẽ tập cái mức tạ nó khá là vừa vặn thôi, không quá là nặng. Trước khi mà nâng tạ lên thì chúng ta sẽ phải set cái tư thế thật là kỹ càng, sao cho thăng bằng nhất. Khi mà chuẩn bị kỹ thuật xong rồi thì mình sẽ hít một hơi thật sâu, gồng chắc core và bắt đầu rep. Mình cũng không biết là các bạn sẽ hít thở như nào, nhưng mà với mình dạo này mình hít bằng mũi và mình thở ra bằng miệng. Bởi vì mình cảm thấy hít bằng miệng thì sẽ khô miệng và có cái khả năng là nhiễm khuẩn cao hơn nếu như mà không khí không tốt ấy. Mình đang tập thì nó bị nghiêng một chút, bởi vì là cái rep đấy mình xuống khá là sâu nên nó bị vướng vào hai cái thanh chắn ở hai bên. Nhưng mà mình vẫn cố gắng đẩy lên để kết thúc cái set đó. Sau khi mà kết thúc set xong thì mình phải set up lại hai cái thanh chắn ở hai bên, mình cho xuống cái mức thấp nhất ấy, để khi mà mình squat xuống, mình xuống sâu được hết mức có thể. Set tiếp theo thì mình sẽ gắn thêm tạ 10 cân để nâng tổng số tạ lên là 70 cân. Thì ở cái mức tạ này với mình hôm nay nó cũng khá là nặng. Để mình xem là mình sẽ nâng được mấy cái, nhưng mà ít nhất thì mình nghĩ là mình sẽ nâng ít nhất là 6 cái. Ok, bây giờ thì sẽ bắt đầu cái set này nha. Tư thế thì vẫn như hai set trước, là mình sẽ phải set up cái tư thế của mình cực kỳ là kỹ lưỡng và sẵn sàng thì mình mới bắt đầu là nâng cái thanh đòn lên. Mình thường sẽ không có sử dụng thanh đai bảo vệ lưng với cái mức tạ như thế này. Với mức tạ nặng hơn thì mình sẽ có sử dụng để có sự hỗ trợ, còn thường thì mình sẽ không có dùng. Mình tập bo, tập chay như này thôi. Nào bây giờ thì hít sâu này, siết chặt gồng core và xuống. Xuống thì mình sẽ xuống chậm và cố gắng là đẩy lên nhanh hết mức mà mình có thể. Nhìn trông mình cũng khá là mệt ha. Cái lúc mà mình tập mình cũng mệt lắm. Không nhẹ nhàng đâu các bạn ạ. Mình cũng chẳng hiểu sao là khi chúng ta đam mê cái bộ môn này nó lại nó giống như cái kiểu là bỏ tiền ra để đi vác sắt ấy. Quá là mệt mỏi. Nhưng mà tập xong thì lại thấy hiệu quả và mình thấy cực kỳ thoải mái. Còn cái lúc tập thì nhăn răng ra luôn. Rồi, cố gắng cũng lên được rồi ấy. Thế thôi, mình tập được 7 cái ở cái set này.
Sau set này thì mình sẽ nghỉ lâu một chút. Hiện tại thì mình đang ngồi nghỉ ấy. Giữa các set tập chân thì bình thường mình sẽ nghỉ khoảng tầm 1 đến 2 phút. Mà tập chân thì hơi mệt đấy, nên là nghỉ lâu một chút. Sau đó mình sẽ tập set cuối ở bài này. Thường là mình sẽ nghỉ khoảng tầm 2 phút nếu như mà cái set đấy nặng quá. Và bây giờ là set cuối của bài squat của ngày hôm nay. Mình vẫn sẽ tập ở cái mức tạ là 70 cân. Xem cái set này thì mình sẽ tập được bao nhiêu cái nha. Trong đầu mình thì mình cũng đang nghĩ là cố gắng tập ít nhất là 6 cái ấy. Nhưng mà cũng còn tùy vào cái thể trạng ở cái set đấy nữa. Nếu như mình không có lên được á, thì mình sẽ tập ít hơn. Ở những cái set cuối này cực kỳ mệt các bạn ạ. Thường mình nghĩ là các bạn cũng sẽ giống mình thôi. Ai đi tập thì cũng thế thôi. Set cuối này hết sức rồi. Nó không còn được khỏe như những set đầu nữa ấy. Và cái mức tạ cũng nặng hơn. Rồi cố gắng là bây giờ mình đã đẩy được 4 cái rồi. Cố lên xem có được mấy cái nữa không. 5 cái rồi. Cố gắng thêm được một cái nữa. Cố. Đây là cố lắm rồi, là thêm được một cái nữa là mình đã cố gắng hết sức, là mình phải đẩy tạ vào thôi. Bởi vì mình biết là nếu có tập thêm thì mình cũng không đủ sức để đẩy lên ấy. Cái set đấy, cái rep đấy nó cũng sẽ fail thôi. Và sau khi mà tập được khoảng từng này rep thì mình cảm thấy là cái cơ mông của mình nó vẫn chưa mỏi hẳn á. Tức là mình chỉ mệt thôi, còn cơ mông mình vẫn chưa mỏi, nên là mình sẽ tháo tạ ra để ở cái mức giống cái mức khởi động, đó là 40 cân. Và mình sẽ tập tiếp thêm khoảng chừng tập luôn á, không có nghỉ, thêm khoảng chừng một set nữa, khoảng rơi vào tầm 8 đến 12 cái. Khi nào mà mình cảm thấy cơ mông của mình nó mỏi rồi á thì mình sẽ dừng lại và kết thúc bài squat. Ở cái set cuối này thì mình tập khá là nhanh ấy, cái biên độ tập khá là nhanh, nhưng mà nó vẫn xuống chậm và mình đẩy lên nhanh. Gọi là chủ yếu là mình sẽ cảm nhận cơ ở cái set này nhiều hơn là tập sức mạnh. Ở phòng mình tập thì có các bạn học sinh nhỏ nhỏ cấp 2 cấp 3 ấy, các bạn đi tập cũng khá là nhiều. Nhưng mà thường các bạn sẽ không tập chuyên nghiệp mà đến chỉ tập cho khỏe cho vui thôi. Kết thúc bài squat thì mình sẽ chuyển sang bài leg press. Mình không biết các bạn như nào nhưng mà dạo gần đây thì mình không thích tập bài này cho lắm, nên là cái tần suất mình tập bài này cũng không thường xuyên. Nhưng mà dù sao thì thi thoảng mình cũng sẽ tập để tăng cái khả năng sức mạnh của mình lên ấy. Và cũng đỡ quên bài nữa, bởi vì mình nói thật là tập cái bài này nó cực kỳ mệt luôn. Và cái cảm giác nó ăn vào cơ không quá là nhiều, nên mình cũng không có thích lắm. Set đầu tiên thì mình sẽ chỉ đạp tầm 80 cân. Bình thường còn tùy vào từng loại máy, ở cái máy ở phòng này ấy, thì mình thấy nó khá là nặng. Nên là mình sẽ chỉ tập ở cái mức khoảng tầm 80 cân cho đến tầm 120 cân thôi. Buổi hôm nay thì lâu rồi mình mới tập lại nên là mình sẽ tập ở cái mức nhẹ nhất. Mà trông mình cảm giác quá là mệt. Mình đạp cái bài này nhìn cực khổ quá. Set đầu tiên mình cũng sẽ đạp khoảng tầm 12 cái. Sau đó là nghỉ 1 phút. Nghỉ 1 phút ra rồi mình sẽ bắt đầu cái set tiếp theo. Ở set tiếp theo thì mình cũng sẽ chỉ tập với cái mức tạ là 80 cân. Nhưng mà để xem cái set này mình có quen hơn chưa ấy. Ở cái set đầu tiên thì mình cảm thấy nó khá là mệt. Hy vọng là cái set này thì cũng sẽ tập được khoảng tầm 10 đến 12 cái. Và đỡ mệt hơn là được. Nhưng mà xem ra có vẻ là mình vẫn mệt. Cái cổ mình nó cứ nhoái lên nhoái xuống luôn. Nhưng mà dù sao á, khi mà mình siết chặt cái bụng này và hai cái tay mình lock lại ở bên dưới ấy, mình khóa nó vào hai bên ấy, thì nó sẽ giữ được ok, ổn định hơn và mình đạp nó khỏe mạnh hơn. Khi mà mình về mình xem lại clip ấy, thì mình thấy là ôi cái lúc mà mình tập ấy, trông mình khổ hạnh quá trời luôn.
Vậy là cũng xong cái set này, thì mình mệt quá rồi mình nằm nghỉ luôn một chút này, cho giãn cái cơ đùi, và mình đi ra mình sẽ set tạ thêm. Mình sẽ set ở 5 cân một bên, nâng cái mức tạ lên là 90 cân. Bây giờ thì bắt đầu vào set tiếp theo nha. Để mình xem là mình sẽ có đạp nổi không nữa. Thực ra ấy, khi mà thêm 10 cân á, thì tùy từng hôm, có những hôm mình cảm thấy nhẹ, có những hôm mà mình không có sức, mình cảm thấy rất là nặng, ví dụ như hôm nay. Nhưng mà thôi, dù sao thì cũng cố gắng nha. Hít sâu gồng chắc core này, và đạp cả lòng bàn chân đạp lên. Miễn sao là cái mông của mình ấy nó dí sát vào cái góc 90 độ, và mình dùng mông đùi mình đạp mạnh lên là được. Đừng để cho cái phần thân trên của mình nó bật ra khỏi ghế. Gồng siết chặt bụng, gồng core. Cố gắng thì mình cũng đạp lên khoảng được tầm 8 hay 10 cái gì đấy rồi. Đó. Và mình sẽ xong cái set này, và set cuối cùng thì mình lại nâng tạ lên tiếp. Mình sẽ thêm khoảng tầm 10 ký cho một bên. Mình sẽ bỏ 2 quả tạ 5 cân ra và cho tạ 10 vào, thì tổng cộng sẽ là 80 cộng 20 là 100 cân. Bây giờ mình đang đạp ở mức 100 cân. Ở cái mức này thì mình nghĩ là mình cứ đạp ít nhất là được tầm 6 cái là ok. Mệt lắm các bạn ạ, mình lâu lắm thì mình không tập và mình không thích cái bài này. Đấy, các bạn thấy là mình hít vào rất là sâu ấy, mình phải gồng siết chặt bụng, gồng chắc core mình đạp lên ấy. Mệt ơi là mệt luôn. Mặc dù mình cũng là một PT ấy, nhưng dù sao đi tập thì ai cũng mệt giống nhau đúng không? Vậy là mình đã xong cái bài này rồi. U là trời, nó quá là khủng khiếp đối với mình luôn. Bài thứ ba đó chính là tập đùi trước với máy. Ở cái bài này thì mình cũng không thích cho lắm. Cái buổi tập hôm nay thì mình không thích tập chân. Lâu rồi mình không thích tập chân. Mình cũng biết là các bạn nam, thường thì các bạn nam sẽ skip leg day ấy. Nhưng mà dù sao thì vẫn phải tập thôi, tại vì mình cần phải tập đều các nhóm cơ ấy, không bỏ lỡ một nhóm cơ nào hết. Giống như tất cả các bài trước thì mình sẽ cố gắng là tập 4 set và mỗi set 12 cái. Mình tập ở cái buổi này thì nó khá là nắng, nên là cũng rất là thoải mái. Mình thì không thích thời tiết kiểu âm u mùa đông á, mình thích kiểu trời nắng ơi là nắng, có ánh nắng mặt trời ấy. Mình sẽ được tận hưởng vitamin D. Kết thúc một set thì mình cũng sẽ nghỉ khoảng tầm 1 phút và mình chuyển sang cái set tiếp theo. Bây giờ thì mình đang quay ở cái góc khác để cho các bạn nhìn thấy cái chuyển động chân của mình nhá. Xuống thì mình sẽ xuống hết mức khoảng góc 90 độ này. Sau đó là mình sẽ nâng lên. Mình nâng lên cũng không cần phải nâng thẳng đùi lên quá đâu. Nó hơi cong một chút cũng được. Miễn sao là kho lưng của mình gồng chắc này. Và mình dùng lực ở đùi để mình đẩy thanh tạ lên là ok nha. Cũng tập 12 cái trên một cái set này. Thực ra cái bài này đối với mình cũng là một bài rất là cực hình luôn ấy. Mỗi lần tập xong là mình sẽ phải bóp hai cái đùi mình để cho nó giãn luôn để mình tập được cái set tiếp theo. Bây giờ thì vào set tiếp theo này. Set này đã là set 3 rồi. Thì mỗi lần mình sẽ nâng cái mức tạ lên một chút khoảng 5 cân. Mỗi lần mình nâng lên thì mình sẽ giảm cái rep đi một xíu. Ví dụ khi mà mình nâng thêm 5 cân thì mình sẽ giảm 1 hoặc 2 rep xuống. Mệt ơi là mệt, các bạn nhìn thấy cái mặt mình ấy, quá là khủng khiếp luôn. Tập xong gọi là muốn ná thở luôn ấy, quá mệt. Đây là mình sau khi mà mình tập bài thứ ba xong, mệt quá. Mãi thì cũng đến bài cuối cùng rồi. Xong bài này là xong rồi nha các bạn. Ở bài này thì mình cảm thấy khá là ổn, nó không mệt như hai bài trước. Bởi vì bây giờ thì mình cũng khá là mệt rồi ấy, nên là mình cũng tập ở cái mức độ rất là nhẹ thôi, khoảng 20 cân. Ở cái mức tạ này thì mình đẩy lên được 12 cái, đối với mình thì nó khá là vừa vặn.
Nếu mà thêm thì mình sẽ giảm rep đi. Nhưng mà là bài cuối ấy, nên là mình kiểu mình cảm giác là mình phải dùng lực rất là nhiều ấy. Bài cuối thì thường mình hết sức rồi nên là mình cũng cố gắng để đẩy thôi. Bài này thì sẽ giúp phát triển cơ mông và đùi sau của chúng ta nha. Sau khi cố gắng tập đủ 12 cái thì mình cũng sẽ xuống và nghỉ 1 phút. Sau đó là mình sẽ nâng thêm tạ khoảng tầm 25 cân và mình bắt đầu tập. Mình cứ tập hết sức ở bài này thôi, mình cũng không biết là mình tập bao nhiêu cái đấy. Nhưng mà mình cứ tập cho đến khi mà cái mông mình nó mỏi rồi, nó không nhấc được nữa thì thôi. Ở bài này thì mình cũng sẽ cố gắng tập 4 set, nhưng mà 2 set cuối thì máy mình hết pin nên là mình không có quay nhiều ấy, mình chỉ quay 2 set đầu thôi. Cảm giác như là cái set này nó quá nặng so với mình rồi. Cái mông của mình nó bị nhích lên hơi bị nhiều ấy. Cảm thấy hơi fail ta. Cuối cùng thì cái buổi tập mông ngày hôm nay cũng đã xong rồi. Quá trời, quá đất luôn. Sau khi mà kết thúc buổi tập thì mình sẽ lên máy rung này. Đây là cái thời khắc mà mình thấy thích nhất này. Lên máy rung này để cho thả lỏng cơ thể, cho cái cơ thể của mình sau cái buổi tập bị căng ấy, nó sẽ được thoải mái hơn. Mình sẽ rung ở cái máy này khoảng tầm 5 phút. Sau khi kết thúc 5 phút này thì mình sẽ chuyển sang giãn cơ toàn thân. Thường thì giãn cơ toàn thân mình sẽ ngồi xuống thảm và giãn, chủ yếu là giãn cơ chân và cơ mông ấy, bởi vì hôm nay hoạt động khá là nhiều rồi. Bây giờ thì mình sẽ đi lấy thảm. Rồi, đây chính là thời khắc mà mình rất là thích. Đó là sau khi mà tập cảm giác nó ăn vào cơ nhiều rồi thì mình sẽ phải giãn nó ra. Chủ yếu là mình sẽ giãn dài phần mông đùi. Nhưng mà có vẻ là lâu rồi mình không có tập ấy, nên là khi mà mình cúi xuống thì nó bị nhói đau, nó bị căng cái cơ lên á, nhói đau. Thế là mình lại phải nghỉ một chút để cho nó thoải mái cái phần này ra thì mình sẽ giãn tiếp. Nhưng mà mình đang quay thì máy mình hết pin nên là cái video nó chỉ lưu được đến đây thôi. Thật là buồn. Mình vừa về đến nhà các bạn ạ. Lúc nãy thì khi mà đang quay thì máy mình hết pin nên là cái video giãn cơ đã không được lưu lại. Ôi là trời. Thì các bạn nhớ nha, sau tất cả các buổi tập mình nên giãn cái nhóm cơ đó để khi về thì mình sẽ không còn bị đau cơ và để cho cơ nó phục hồi lại ấy. Đấy, nếu như mà không giãn thì về mình sẽ rất dễ là bị căng cơ ấy. Hy vọng là các bạn sẽ thích cái video hôm nay mình chia sẻ. Like video, share và subscribe kênh YouTube của mình để xem thêm nhiều video nữa nha. Cảm ơn tất cả mọi người. Bye.